Xin chào các bạn, những người yêu thích mỹ thuật và những người ủng hộ cho kênh YouTube của Dương. Nếu các bạn cũng quan tâm và yêu mến tranh lụa, đặc biệt là tranh lụa của các họa sĩ đương đại, thì vlog lần này đích thị là dành cho các bạn rồi. Hôm nay Dương sẽ sang quận 5 để tham quan một triển lãm chỉ toàn là tranh lụa thôi. Triển lãm có tên là Tầm. Triển lãm được tổ chức tại Hawaii Art Space, được thực hiện bởi một nhóm các họa sĩ bao gồm cả những họa sĩ có thâm niên lẫn những tác giả mới. Như mọi khi, Dương sẽ lượn một vòng quanh hết triển lãm rồi sẽ đi vào chi tiết các tác phẩm sau nha. Triển lãm này gồm 90 tác phẩm nên đối với Dương như vậy coi rất là đã mắt. Nhìn tổng quan thì có một sự thống nhất và hài hòa giữa các tác phẩm mà Dương chưa nghĩ ra một từ nào khác ngoài từ dễ thương. Sự dễ thương này đến từ đề tài, màu sắc và ánh sáng mà các tác giả đã lựa chọn. Tuy cụ thể từng bức có cảm xúc vui buồn khác nhau, nhưng mà nhìn chung vẫn là những cái dòng cảm xúc êm ả, không có thái quá, và tình yêu mến dành cho những cái điều mà có trong cuộc sống hàng ngày của các tác giả. Trước khi mà xem kỹ tên các tác giả, chỉ nhìn xem qua tranh thôi thì Dương cũng đoán được hầu hết các tác giả ở đây là nữ. Tính ra thì sự nữ tính cũng hợp với chất liệu lụa chứ ha. Ngoại trừ việc mà treo tranh ở đây thì bị phản chiếu hơi nhiều nên Dương khó chụp ảnh các cái chi tiết của tranh được như mọi khi, thì Dương cũng không ngại cái việc mà trưng bày tranh nhiều và san sát nhau như vậy đâu. Kiểu trưng bày này thì nếu như tranh có sự thống nhất với nhau thì Dương thấy cũng ổn. Thật ra là Dương xem Dương thấy rất là đã.
Ở giữa phòng trưng bày là tủ kính với các vật dụng cần thiết để vẽ tranh lụa. Môn này thì Dương chưa có được học nên cũng tò mò xem vậy thôi chứ cũng biết dùng sao. Bây giờ mời các bạn cùng xem một số tác phẩm mà Dương chú ý nhé. Dương sẽ đi theo từng họa sĩ. Nếu lỡ có sót họa sĩ nào hay tác phẩm nào mà các bạn quan tâm thì bỏ qua cho Dương nha. Tôn nữ Thị Bích Trâm là một họa sĩ mà Dương đã có dịp xem tranh của bạn ở những nơi khác nhau và cũng hâm mộ phong cách của bạn qua những tranh đã xem trên Instagram. Hôm nay mới có dịp mà xem riêng tranh của bạn trong một không gian chỉ toàn là tranh lụa. Cảm thấy rất là thích khi mà lần này được trầm trồ một lần nữa với tác phẩm mới của bạn. Tranh này Dương rất là thích và đã xem tới xem lui rất là nhiều lần ở triển lãm lần này.
Bức tranh này làm cho Dương cảm thấy rất là thích thú, không chỉ về kỹ thuật, thể hiện ánh sáng của họa sĩ mà còn cả sự, hấp dẫn ở trong nội dung của bức tranh. Có một cái gì đó khá là mới lạ ở trong nội dung của bức tranh này so với những cái bức khác mà họa sĩ thường vẽ.
Vậy là mình vừa xem xong triển lãm Tầm. Dương cảm thấy rất là thích thú và hài lòng với buổi tham quan ngày hôm nay. Các bạn xem cảm thấy thích tranh nào và tác giả nào? Có gì để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại nhé.